Nếu cách đây vài năm, người Hàn Quốc nói về Campuchia bằng những từ như là rẻ, đẹp, dễ sống, thì giờ đây, Campuchia lại khiến nhiều người Hàn Quốc rùng mình. Không phải vì nắng nóng, không phải vì muỗi, mà là vì tội phạm. Trong mắt người Hàn Quốc bây giờ, Campuchia không còn là điểm du lịch, mà là một nơi có thể mất tích không dấu vết, một đi không trở về. Báo chí Hàn Quốc đã dùng những cụm từ giống như là địa ngục lừa đảo châu Á hay thiên đường bị bắt cóc để nói về Campuchia. Không phải là giật tít câu view, mà đó là sự thật. Campuchia và Hàn Quốc có mối quan hệ không phải là quá thân thiết, nhưng cũng khá thân thiện trước đây. Hàng chục nghìn người Hàn Quốc đã sống và làm việc tại Campuchia. Nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc đã đầu tư vào bất động sản, giáo dục và khách sạn tại Campuchia. Và mỗi năm có khoảng 300.000 lượt khách Hàn Quốc đến Campuchia. Hàn Quốc viện trợ cho Campuchia nhiều dự án phát triển nông thôn, giáo dục, hạ tầng và công nghệ. Campuchia cũng mở cửa rất thân thiện với doanh nhân, cho phép họ thuê đất dài hạn và thành lập doanh nghiệp tương đối dễ dàng. Thậm chí ở nhiều nơi, người Campuchia còn học tiếng Hàn để làm việc trong các nhà hàng, khách sạn hoặc để xuất khẩu lao động ngược sang Hàn Quốc. Tuy vậy gần đây, số lượng người Hàn Quốc mất tích tại Campuchia thực sự là một con số báo động. Nếu như năm 2022 chỉ có chưa đến 20 vụ người Hàn mất tích hoặc bị bắt cóc ở Campuchia, thì đến năm 2024, con số đó tăng lên hơn 220 vụ. Và chỉ trong 8 tháng đầu năm 2025, con số đã vượt 330 vụ. Tức là gần như mỗi ngày đều có hơn một người Hàn biến mất ở Campuchia. 3 địa danh đáng sợ nhất trong mắt người Hàn được liệt kê đó là Phnom Penh, thủ đô của Campuchia, Sihanouk View, thành phố ven biển nổi tiếng, và Bokor. Đây vốn là những khu phố du lịch nổi tiếng, nhưng giờ đây người ta đùa nhau rằng đến Bokor có khi không về được nữa. Vậy tại sao người Hàn lại phải lặn lội sang Campuchia để rồi chịu cảnh như vậy? 10-15 năm trước, Campuchia trong mắt người Hàn là vùng đất của cơ hội. So với Seoul đắt đỏ, Phnom Penh rẻ như mơ. Một căn hộ cao cấp chỉ bằng 1/5 giá ở Hàn Quốc, thậm chí là rẻ hơn. Đất rộng, chi phí nhân công cũng rẻ, con người thì hiền lành, nên hàng loạt doanh nhân Hàn Quốc đã kéo sang. Có người thì mở resort ở Sihanouk View, có người thì đầu tư khách sạn ở Bokor, người khác thì mở nhà hàng BBQ, quán cà phê Hàn Quốc, rồi mở cả trường học, trung tâm ngoại ngữ, thậm chí là nhà thờ Tin lành cũng mọc lên khắp nơi. Campuchia lúc đó được xem là thiên đường khởi nghiệp cho người Hàn. Ai từng chán sự cạnh tranh khốc liệt ở Seoul thì cần sang Phnom Penh là có thể bắt đầu lại từ đầu ngay. Nhưng rồi Covid-19 ập đến, du lịch sụp đổ, đầu tư chững lại. Nhiều người Hàn làm ăn ở Campuchia bắt đầu lỗ nặng và họ lại bỏ về nước. Thế là sau đại dịch xuất hiện một làn sóng người Hàn khác, không phải là doanh nhân, mà bây giờ họ sang với tư cách của những thanh niên thất nghiệp. Ở Hàn Quốc, giá nhà tăng, việc làm thì ít, giới trẻ lại chán cảnh và nộp hồ sơ mà chẳng ai thèm nhận. Thế là trên mạng bắt đầu xuất hiện những quảng cáo nghe như mơ và cũng xuất hiện ở Việt Nam rồi. Việc nhẹ lương cao tại Đông Nam Á, hàng nghìn đô một tháng, vé máy bay thì miễn phí, có nhà ở và có ăn uống. Thế là nhanh chóng rất nhiều thanh niên Hàn Quốc vì tin và giấc mơ việc làm quốc tế đã bay sang Campuchia. Nhưng họ không biết rằng vé máy bay đó chỉ là tấm vé một chiều đi đến địa ngục. Đặt chân đến Phnom Penh hay là Sihanouk View, họ được đón về những tòa nhà sang trọng, có cổng bảo vệ, có máy lạnh, có phòng riêng. Nhưng ngay sau khi vào, hộ chiếu bị tịch thu, điện thoại bị kiểm soát và vài ngày sau, họ phát hiện ra công việc của mình là lừa đảo. Những công ty công nghệ đó thực chất chính là những trung tâm lừa đảo, nơi chuyên tổ chức lừa tiền qua mạng. Nào là giả danh ngân hàng, nào là giả danh người yêu, nào là giả danh nhân viên đầu tư. Họ bị ép làm việc với cường độ cao, nhắn tin, gọi điện, dụ dỗ người khác đầu tư tiền ảo, tham gia cá cược hoặc là lừa tình. Thế nên thỉnh thoảng bạn gặp một cuộc gọi Hàn Quốc có khi là người Hàn Quốc thật đấy, không phải là người Hàn Quốc giả vờ đâu. Không làm thì bị đánh, muốn nghỉ thì phải chuộc. Mức chuộc trung bình khoảng 3.000 đến 5.000 đô. Ai không có tiền thì bị bán sang băng nhóm khác. Có người thì mất tích vĩnh viễn. Một vụ việc đã khiến cả Hàn Quốc chấn động và tạo ra một làn sóng. Đó là sự kiện một sinh viên 22 tuổi ở Hàn Quốc. Anh này bị lừa sang Campuchia làm việc, sau đó bị bắt cóc, tống tiền. Gia đình nhận được tin nhắn yêu cầu chuộc, nhưng vài tuần sau, cảnh sát Campuchia phát hiện đã chết và bị tra tấn. Vụ án đã gây phẫn nộ Hàn Quốc, báo chí, truyền hình, mạng xã hội đồng loạt lên tiếng. Đến mức Tổng thống Hàn Quốc phải ra lệnh là phải dốc toàn lực để bảo vệ công dân khỏi tội phạm ở Campuchia. Nhưng đáng sợ hơn cả là một phần trong những đường dây này lại có chính những người Hàn Quốc tham gia. Ban đầu họ là nạn nhân, nhưng rồi bị dụ dỗ. Nếu mà mày tuyển thêm người sang thì bọn tao sẽ thả mày. Thế là có người đã trở lại Hàn Quốc, tuyển thêm tân binh và quay trở lại Campuchia, trở thành quản lý cho chính những trung tâm lừa đảo từng giam giữ họ. Từ nạn nhân biến thành tội phạm, một vòng luẩn quẩn như vậy. Chính bởi thế, cảnh sát Hàn Quốc không chỉ ngồi ở Seoul mà điều tra được.
họ phải sang tận nơi phối hợp với phía Campuchia và cảnh sát quốc tế, vì đôi khi không ai biết nạn nhân thật là ai nữa. Quay trở lại với câu nói của Tổng thống Hàn Quốc vào ngày 11 tháng 10 năm 2025. Ông đã làm một việc chưa từng có, ra lệnh dốc toàn lực để bảo vệ người Hàn ở Campuchia. Ông nói thẳng trong một cuộc họp với chính phủ, đó là phải dùng tất cả nguồn lực ngoại giao để cứu công dân khỏi tay tội phạm. Ai làm hại người Hàn dù ở đâu cũng phải bị bắt và trừng phạt. Câu nói ấy ngay lập tức xuất hiện trên trang nhất các tờ báo lớn. Nó là một lời cảnh báo đến tất cả những băng nhóm đang hoạt động ở Campuchia rằng Hàn Quốc sẽ không còn đứng yên nữa. Lý do thì rất rõ, chỉ trong vài năm, hàng trăm người Hàn đã bị bắt cóc, tra tấn hoặc ép làm việc trong các trại lừa đảo ở Phnom Penh, Sihanoukville và Bokor. Ngay sau chỉ định, chính phủ Hàn Quốc đã bắt đầu triển khai kế hoạch lập một đơn vị cảnh sát đặc biệt ở Campuchia có tên là Korean Desk, tạm hiểu là Bộ phận Cảnh sát Hàn tại Campuchia. Đây không phải là câu chuyện gọi điện xin giúp đỡ như trước, lần này cảnh sát sẽ làm việc trực tiếp tại Phnom Penh. Ở đây là cảnh sát Hàn Quốc, cùng điều tra, cùng phá án với cảnh sát Campuchia, giống như đặt một đồn cảnh sát của Hàn Quốc ngay trên đất Campuchia vậy. Thật ra thì ý tưởng lập cái phương án này đã có từ vài năm trước, nhưng lúc đó còn nhiều rào cản. Phía Campuchia thì lại sợ nhạy cảm chính trị, vì cho phép cảnh sát nước ngoài làm việc trong nước là chuyện rất hiếm. Còn ở Hàn thì chưa dám mạnh tay, sợ ảnh hưởng đến quan hệ ngoại giao. Thế rồi sau hàng trăm vụ bắt cóc, những tiếng kêu cứu liên tục vang lên, và đặc biệt là vụ án một sinh viên đã bị hại, tất cả đã buộc Seoul phải bật chế độ khẩn cấp. Trong kế hoạch mới thì Korean Desk sẽ có trụ sở đặt ngay trong văn phòng cảnh sát quốc gia Campuchia ở Phnom Penh. Ban đầu nhóm này gồm khoảng 6 sĩ quan Hàn Quốc, đều là những người từng làm việc trong các đơn vị truy án quốc tế. Trong đó có những chuyên gia điều tra kỹ thuật số, những người phụ trách truy vết dữ liệu, những chuyên gia giải cứu công dân. Nói nôm na, họ sẽ cùng cảnh sát Campuchia đi thực địa, phá các trại lừa đảo, truy bắt tội phạm, giải cứu người bị giam và trực tiếp báo cáo về Seoul. Điểm khác biệt của Korean Desk đó là họ không chỉ quan sát hay hỗ trợ, mà còn được quyền điều tra đồng thời với cảnh sát Campuchia, tức là làm việc cùng, phối hợp thực sự, chứ không phải là đứng ngoài và nhìn. Ví dụ, nếu một người Hàn bị bắt cóc ở Sihanoukville, thay vì phải chờ công hàm, giờ cảnh sát Hàn Quốc có thể đi cùng với cảnh sát Campuchia, tìm người, lấy dữ liệu, truy theo điện thoại, xác định vị trí GPS ngay. Mọi thông tin được gửi thẳng về Bộ Ngoại giao Hàn Quốc theo thời gian thực, nhanh hơn gấp nhiều lần so với cách cũ. Nhưng nhiều người Hàn thì sợ rằng chờ được vạ mà má đã sưng, thế nên bây giờ đang có một làn sóng rời khỏi Campuchia. Những người từng sống hoặc du lịch ở đây giờ sẽ về nước sớm. Các nhà hàng Hàn Quốc ở Phnom Penh mất khách, công ty du lịch thì bị hủy hợp đồng hàng loạt, doanh nhân Hàn Quốc không dám ký thêm dự án. Trên mạng xã hội Hàn Quốc, người ta lan truyền những bài viết ví dụ như là đừng sang Campuchia hoặc là cẩn thận bị lừa, không an toàn. Hình ảnh Campuchia trong mắt người Hàn sụp đổ chỉ trong 2 năm. Số người bị mất tích cũng nhiều và số người được giải cứu cũng nhiều. Tính từ đầu năm 2025, đã có hơn 300 người Hàn được giải cứu và hồi hương, nhưng số người mất tích vẫn còn rất nhiều. Không chỉ ảnh hưởng đến vấn đề du lịch, mà cả người Campuchia đang sống tại Hàn Quốc cũng bị nhìn với ánh mắt nghi ngờ. Một khi đã mất thì rất khó để lấy lại niềm tin. Và cuối cùng lại trở về với bài toán cũ, vì sao tội phạm ở Campuchia bùng nổ? Câu hỏi đặt ra là, vì sao Campuchia lại trở thành thiên đường cho các băng nhóm lừa đảo? Thứ nhất, địa lý Campuchia rất đặc biệt, nằm giữa Thái Lan, Lào và Việt Nam, có đường biên giới dễ đi lại và luật pháp thì lỏng lẻo. Nhiều khu vực như là Sihanoukville từng là đặc khu, sau Covid thì du lịch suy thoái, hàng loạt tòa nhà bị bỏ hoang và đó chính là nơi tội phạm ẩn náu. Thứ hai là kinh tế Campuchia còn yếu nên việc kiểm soát đầu tư nước ngoài không chặt. Nhiều nhóm tội phạm Trung Quốc, Myanmar, Thái Lan đổ về đây lập công ty vỏ bọc. Trên giấy tờ là công ty thương mại hay là trung tâm chăm sóc khách hàng, nhưng bên trong là trại giam và những trung tâm lừa đảo online. Và thứ ba là Campuchia thiếu nguồn lực. Vì vậy những băng nhóm đã thoải mái hoạt động, đến khi có vụ gì đó, truyền thông rộ lên, họ mới di chuyển sang nơi khác, giống như một bầy ong, bị đuổi chỗ này thì bay sang chỗ khác. Campuchia ngày nay vẫn là một đất nước đẹp, hiền hòa, với những ngôi chùa vàng, với Angkor Wat huyền thoại. Nhưng ẩn sau lớp vỏ đấy lại là cuộc chiến ngầm của những băng nhóm tội phạm. Và khi một quốc gia như Hàn Quốc vốn nổi tiếng an toàn và kỷ luật có ý định đưa cảnh sát sang tận Phnom Penh để cầu cứu, để giải cứu công dân, thì rõ ràng đây không còn là chuyện của một quốc gia bình thường nữa. Đó là lời cảnh tỉnh cho cả khu vực Đông Nam Á về việc niềm tin rất dễ bị đánh mất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới.
Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.